Cá trạch còn được gọi là nhân sâm nước, nhưng nhiều người khá ngại ăn vì xương. Cá trạch chiên giòn, nhai luôn xương, cho một nhúm muối lớn vào cá trạch tươi, giúp loại bỏ chất nhầy, rửa sạch và loại bỏ đầu và các cơ quan nội tạng. Điều này sẽ làm cho món cá trạch ngon hơn. Rắc một ít muối. Chiên trên lửa cao trong 5 đến 6 phút. Chiên cho đến khi vàng và giòn, đặt sang một bên. Sau đó cho cá trạch chiên vào. Bật lửa lớn và xào đều, thêm vào một ít ớt xanh đỏ không ăn cay có thể bỏ qua. Xào nhanh 7 hoặc 8 lần.